Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series thực hành tâm tốt. Series thực hành tâm tốt được chuyển tải từ các bài giảng của Đức Lama Zopa Rinpoche, bậc thầy lớn của Phật Pháp Tây Tạng, vị thầy tâm linh, nhà hoang Pháp và là người sáng lập Tổ chức Phật Pháp Quốc tế FPMT, tổ chức bảo tồn truyền thống Đại Thừa. Trong những năm cuối đời, Ngài liên tục giảng về chuyển hóa tâm cho những người đang sống giữa đời, đặc biệt là trong các mối quan hệ gia đình và cặp đôi. Ngài chỉ ra rằng, dù có tư hay không, dù có theo Phật Pháp hay không, việc thực hành tâm tốt trong thân, trong lời nói và trong ý nghĩ vẫn là con đường hợp lý nhất để tạo hạnh phúc, giam khổ cho mình và cho người. Khi một người biết sống vì lợi ích của kẻ khác, không chỉ nghiệp lành được tích lũy, mà chính môi trường sống và những người bên cạnh cũng dần được chuyển hóa. Tập 1. Hạnh phúc đến từ đâu? Trong đời sống thường ngày, con người gần như không ngừng đi tìm hạnh phúc. Có người tìm trong tiền bạc, có người tìm trong tình cảm, có người tìm trong sự an toàn, sự công nhận hay những cảm giác dễ chịu của thân và tâm. Thế nhưng, cũng chính những con người ấy, dù đã có được không ít thứ trong tay, vẫn thường xuyên cảm thấy mệt mỏi, bất an, trống rỗng, thậm chí là đau khổ. Có lúc họ tự hỏi, vì sao mình đã cố gắng rất nhiều mà vẫn không hạnh phúc? Vì sao càng theo đuổi hưởng thụ thì tâm lại càng nặng nề hơn? Theo Phật Pháp, câu trả lời không nằm ở việc con người chưa có đủ, mà nằm ở chỗ đang tìm sai chỗ. Hạnh phúc mà đa số chúng ta theo đuổi vốn được đặt ở bên ngoài, trong hoàn cảnh, trong đối tượng, trong những điều kiện luôn thay đổi. Nhưng tâm con người thì không đứng yên cùng những điều kiện ấy. Lama Zopa Rinpoche, một bậc thầy lớn của Phật Pháp Tây Tạng, vị thầy tâm linh và là người sáng lập Tổ chức Phật Pháp Quốc tế FPMT, tổ chức bảo tồn truyền thống Đại Thừa, từng nói một câu rất giản dị: hạnh phúc không đến từ hoàn cảnh, mà đến từ tâm. Ngài không nói điều này như một triết lý xa vời, mà như một sự thật có thể thấy rõ ngay trong đời sống. Một người có đủ tiện nghi, nhưng nếu tâm luôn lo lắng, so sánh, bám chấp thì vẫn khổ. Một người sống giản dị, nhưng tâm biết đủ, biết ơn và mềm lại, thì vẫn có an lạc. Trong Phật Pháp, tâm không chỉ là cảm xúc nhất thời hay những suy nghĩ vụn vặt. Tâm là dòng nhận biết liên tục, là nền tảng tạo ra cách con người cảm nhận, phản ứng và diễn giải mọi điều xảy ra trong đời mình. Khi tâm rồi, thế giới cũng rồi. Khi tâm an, hoàn cảnh dù chưa hoàn hảo cũng bớt làm khổ con người. Phật Pháp không phủ nhận những cảm giác dễ chịu. Ăn ngon, ngủ đủ, được yêu thương, được nghỉ ngơi là những điều tự nhiên của đời sống. Vấn đề không nằm ở sự hưởng thụ, mà nằm ở việc con người nhầm lẫn giữa khoái lạc và hạnh phúc. Khoái lạc là cảm giác dễ chịu của thân hoặc tâm, nhưng nó ngắn hạn, phụ thuộc điều kiện và luôn thay đổi. Khi điều kiện còn, cảm giác dễ chịu còn. Khi điều kiện mất đi, cảm giác ấy biến mất, và tâm rơi vào hụt hẫng, khó chịu, thậm chí là đau đớn. Hạnh phúc, theo Phật Pháp, không phải là sự hưng phấn, mà là trạng thái tâm ổn định, ít xung đột, ít bị kéo đi bởi tham muốn và sợ hãi. Khi con người tin rằng chỉ cần có thêm một chút nữa, chỉ cần đặt thêm một điều kiện nữa là sẽ hạnh phúc, thì tâm luôn bị đặt trong trạng thái thiếu thốn. Chính cảm giác thiếu đó tạo ra khổ, chứ không phải vì cuộc đời quá hà khắc. Theo lời giảng của Lama Zopa Rinpoche, gốc rễ sâu xa của khổ đau là vô minh. Trong Phật Pháp, vô minh không có nghĩa là thiếu kiến thức hay không thông minh. Vô minh là không thấy đúng bản chất của chính mình và của cuộc đời. Cụ thể hơn, vô minh là tin rằng có một cái tôi, cố định, độc lập, cần được bảo vệ bằng mọi giá. Tin rằng hạnh phúc nằm ở việc thỏa mãn cái tôi đó, và tin rằng nguyên nhân khổ đau đến từ người khác hoặc hoàn cảnh bên ngoài. Từ vô minh sinh ra tham lam, sân giận, ganh ghét và bất mãn. Từ những trạng thái tâm ấy, con người tạo ra hành động bằng thân, lời nói và ý nghĩ. Và tu hành động sinh ra nghiệp. Ở đây cần hiểu rõ để tránh hiểu sai, nghiệp trong Phật Pháp không phải là định mệnh, cũng không phải là sự trừng phạt từ bên ngoài.
Nghiệp đơn giản là hành động có chủ ý của thân, khẩu và ý, để lại dấu ấn trong tâm và dẫn đến kết quả tương ứng khi đủ duyên. Lama Zopa Rinpoche từng nói rất thẳng thắn: không phải Phật tạo ra khổ đau của bạn, không phải người khác, chính tâm và nghiệp của bạn làm điều đó. Câu nói này không nhằm đổ lỗi, mà nhằm trả lại quyền làm chủ đời sống cho mọi người. Khi hiểu được điều này, con người không còn phải sống trong tâm oán trách, cũng không cần tìm kẻ chịu trách nhiệm cho nỗi khổ của mình. Người mới học Phật Pháp rất dễ rơi vào hiểu lầm rằng tự là phải bộ đội, là phải chịu khổ, là không được hưởng hạnh phúc. Nhưng qua những lời giảng rất đối thường, Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng thực hành Phật Pháp chính là cách yêu thương bản thân một cách thông minh. Khi một người biết quan sát tâm mình, bớt phản ứng theo thói quen cũ, bớt làm tổn hại mình và người khác, thì người đó đang giảm nguyên nhân khổ đau ngay từ gốc. Không cần xuất gia, không cần rời bỏ gia đình, cũng không cần thay đổi hình thức sống. Chỉ cần bắt đầu từ một điều rất nhỏ. Chăm sóc chất lượng của tâm trong từng suy nghĩ, từng lời nói, từng hành động hàng ngày. Nhìn bằng Phật Pháp, hạnh phúc không phải là thứ để giành giật từ cuộc đời, mà là thứ được nuôi dưỡng từ bên trong. Khi tâm chạy theo hưởng thụ, hạnh phúc trở nên bấp bênh. Khi tâm bị vô minh dẫn dắt, khổ đau lặp lại hết lần này đến lần khác. Khi tâm bắt đầu hiểu nhân quả, hiểu nghiệp, hiểu chính mình, thì khổ dạn lắng xuống. Và đó cũng chính là tinh thần cốt lõi của tập đầu tiên trong series này. Trước khi nói đến giải thoát hay giác ngộ, Phật Pháp bắt đầu từ một điều rất gần gũi với đời sống con người. Làm sao để sống bớt khổ, và quan trọng hơn, làm sao để đừng tiếp tục tự làm khổ mình. Trong tập tiếp theo, người nghe sẽ cùng đi sâu vào một câu hỏi rất gần gũi, nhưng thường bị hiểu sai. Thế nào là yêu bản thân đúng cách? Qua lời giảng của Đức Lama Zopa Rinpoche, tập sau sẽ làm rõ vì sao thực hành Phật Pháp không phải là hy sinh hay từ bỏ bản thân, mà là con đường yêu mình sâu sắc và lâu dài nhất. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.